Giờ ta làm tiếp nhiệm vụ chính nha anh em. Thì ồ mà mình đang ở đâu đây? Cái nhiệm vụ này là cái gì nha? Lấy trạm xe ngựa chở hốt súng tự đoàn quân vận chuyển trên tuyến đường Annenberg đến Saint Denis. Chỉ có 2 nhiệm vụ thôi à. Cha Wilson. Nhiệm vụ này cần nói chuyện với bạn hả? Nữa. Chơi Assassin's Creed Origin thì nó cũng hơi ngợp anh em à. Giờ thì thôi đổi qua Red Dead Redemption đi. Cái gì? New game á mà. Gì vũ khí này đang trong tình trạng tệ hả? Vũ khí nào? Cái này bảo dưỡng như thế nào quên mất tiêu ta. Đây rồi. Bạn không có dầu súng để làm sạch. Cái súng nào đây? Đéo có dầu súng à? Thôi kệ mẹ đi. Cũng gần đây mà. Đội cái nón lên cho nó ngầu một chút. Chơi Assassin's Creed Origin thì nó cũng hơi bị ngợp, cho nên là nay đổi qua đi game này đi ngắm cảnh cao bồi, đi ngắm cảnh cho nó chiêu chiêu một chút anh em à. Mặc dù là game kia nó cũng chiêu thật nhưng mà đánh đấm hoài nó thấy nó ngán quá. Rồi về đến nơi rồi. Trông đéo ổn vậy. Thì bây giờ hiện tại tôi đéo ổn đúng rồi. Chà quay xanh. Không. Chà. Anh không sao chứ Morgan? Tôi không biết, đây là một khoảng thời gian đầy thử thách đối với tất cả chúng ta. Trước giờ tôi luôn cảm thấy tôi không động đến. Cái gì này? Chúng ta sẽ đến New York. Bọn chúng đã đổ hết một xuống miền Nam. Chúng ta sẽ coi tàu một con tàu để đi bằng sông đi lên phía miền Bắc. Sau đó tới Tahiti, quốc đảo Fiji. But first we have to make a whole lot of smoke, a whole lot of commotion, and then we disappear. Rồi sau đó chúng ta phải biến mất với được một phi vụ lớn ồn ào ngoài sức tưởng tượng. We ain't so good at doing scores anymore, Dutch. Are you feeling all right? Anh cảm thấy mình ổn chứ thôi. Sure, fine. Chắc chắn là vẫn ổn. Gì vậy? Brought a friend, Arthur. Hello. Hello. Dutch. This is Eagle Flies. Eagle Fly. Bố này là một tù trưởng vĩ đại. Pretended to be mercenaries. Did me a great favor. Đây rồi cái hàng. Đây rồi, gặp lại người quen. Oh my god. Well, I am sorry to hear that. How's your father? Father is confused. Cha tôi nhầm lẫn giữa trí tuệ và sự ngu nhược. Đây là cái nhân vật mà xuất hiện là vào hình như là những người con của nước Mỹ vậy. The infantry division posted at Fort Wallace. Why? Colonel Favors is a liar and a murderer. His people won't stop until we're all dead. Without horses we cannot hunt. Without hunting mà không thể đi săn thì chúng tôi sẽ chết đói. Đây là động thái chiến tranh khác. Tôi thấy rõ là thế. Put your money away, son.
What do you think, Charles? Anh nghĩ No, I sao told your Charles? father I will not fight over some horses. But I made no Nhưng tôi thì such không hứa hẹn promise. như vậy. Come along. Đi với tôi. À hơ định ngăn cản cái gì đó. To try to stop things from Nhưng mà getting không tiện nói. out of hand. I guess. Come along. Tôi đoán là như vậy. We can get them more horses. I know. I understand Eagle Flies is angry, but I don't see how this will help anything. Especially not with Dutch whipping them up into a frenzy. We got enough folks coming after us without adding an army to Don't the let list. these bastards walk all over you? No. Đi theo Eagle Fly. This is all that's wrong Đi đi. with this world. Okay, young man, lead the way. The horses are on a boat near Van Horn. I have a man waiting for us there with some canoes. Surely this can be done without killing anyone. Of course. What will be. Anyway, son, tell me about this Colonel Favors. He's a Nhưng theo vẫn chưa đổi góc nhìn. À, He and his bây giờ đổi regiment góc take nhìn điện ảnh được pleasure rồi. in persecuting us. All the young have been taken from our reservation, shipped off to reform schools. Many women too. The old are weak and sick, but they deliberately withhold medicine and supplies from us. This ends today. You have my word on that. Why are you getting involved in this, Vì Dutch? sao ông lại can dự vào chuyện này hả Đất? Shoot, fellas, Anh and hứa keep hẹn tôi shooting. We chúng ta bắt save những fellas chúng ta and cứu những keep người cần saving, cứu, bảo feed bọc them những and ai save đáng được and bảo feed bọc. them. Not this again. It's been quite a while since we helped anyone but ourselves, and even you know that. I told you, noise. We need noise, Arthur. Noise and faith. I still don't know what that means. Stop questioning and think. Just think for a second. The Pinkertons have had time to reinforce. The civilized world is closing on us. Who knows what else Molly told them? We need to move towards a conclusion now. Sure, but what's this got to do with any of that? Some good, honest conflict between the army and the Indians might be just the distraction we need. Kill two birds. Một mũi tên trúng hai chết. Cornwall. Trước Cornwall tài trợ cho cuộc tấn công của đám Pinkerton nhắm vào chúng ta. Why do you think I dealt Anh nghĩ with gì him? sao tôi lại trừ khử nó? Khi Cornwall biến mất, nhiều khả năng chính quyền sẽ chuyển hướng sự chú ý sang những giờ lề khác, đặc biệt là khi có thêm một vụ tai tiếng ồn ào. Và chúng ta hơi rời đi. We just need that noise and one more score. You know, I went back to the chest I had hidden outside Shady Bell, and we're close, Arthur. That dynamite, the railroad contract with the army, it was all in those papers Micah found. I have a plan. You just Tôi đã have có kế to hoạch, anh trust cứ me. tin vào tôi là được. I guess so. We have Chắc to tin vào stick ông, together. tin vào thằng Đết nữa không đây? Alone, they'll pick us off. We wouldn't last 5 minutes out there. Not you. À đến rồi, Not me. Not any of us. Xuống ngựa. There's Peta. These men, like I said, they'll help us. I got the canoes. The boat is still Con moored. tàu dẫn neo trên kênh. Let's wait Tốt. till nightfall. Chúng ta chờ khi đêm xuống. All right, Rồi, let's head out. xuất phát thôi. Để mẹ mình treo à. We need to get that boat ashore. I think the best plan is to paddle up there silently, board her. And when we got control, we'll deal with that anchor, float away. We'll be ashore before anybody even knows what happened. Good luck. Rồi, chúc may mắn. Làm sao?
Ok, treo nhẹ nhẹ lại. Treo áp mạng tàu để cả nhóm lên trên. Được rồi. Pull up alongside. Quietly. À đây rồi. Cái dao. Try not to kill anyone, Arthur. Đừng cố giết ai nha. Mình giết á. Tôi thích giết ấy. Nhặt súng liên thanh. Thư cha gửi cho Martin. Có một thằng ở trên. Một thằng trên này làm sao mà lên giết được nó đây? Oh my god, oh my god, oh my god. We can go higher than that. God damn it, no. I'm out. All right. Call. Làm gì đi chứ? Ông mẹ đỏ mẫu à. À, con muốn lấy lại cái mẫu địt con mẹ. Rồi sao? What the hell? You take it back. What's ours? Đấm vào mặt đó. Rồi, đặt hốt nổ trên máu neo. You think I have the first idea how this anchor works? Just blow it up then. Hurry. Come on, Arthur. Chạy. Sao không nhổ mẹ mày cái neo đi. Kìa. Tôi đang cố nè. Chúng ta sắp đâm vào đá rồi. Oh my god, cái gì vậy? Cái nó đó vẫn ổn. Tôi nghĩ vậy, nhưng có một lỗ hổng lớn trên tàu mà nước đang tràn vào đây. Well, whatever else is wrong with you, you're quite the best pilot I've ever come across. The horses are confused. We need to round them up. I'll get Đổ heo và cưỡi trong một trong 3 con ngựa. Okay. Over here, come on. Dẫn ngựa về bờ. Làm sao mà dẫn được đây? Oh my god, làm sao mà lùa nó về được? À, nó tự đi theo mình à. Được đấy.
Xem ra hầm chiến nước Mỹ còn thích mấy người khác. Đời là hơi bố còn không phải muốn phải chiến đấu thêm một lần nữa. Well, Arthur needs to rest. I will. I like you, son. And after the horses, are we gonna wait for the army to come and wreak its revenge? I hope not. Of course we ain't. Now let's go check out that fort of theirs. Is this a good idea? This is the only idea, and it is one that will suit both of our purposes. Fighting the army ain't wise. Stop worrying. Oh, and Sadie told me about Combe. Meet us at Doyle's Tavern in Saint Denis when you can. Shall we go, son? Certainly. We'll start some light reconnaissance out at Fort Wallace, and when Combs dealt with, you come meet us there. We'll set up a good spot for you. I don't know, Dutch. Yeah, well, Tôi I không biết nữa do. đó. This is Nhưng mà tôi exactly biết đây là chính the xác phương hướng distraction mà that we need. phương án đánh là hướng mà chúng ta cần biết. Gamble. There's no winning for you in this. Father need not know anything. He'd rather live in ignorance. Come along, Your gentlemen. father would rather you did not do anything so foolish. I said I would stop this from happening. Would you talk to him? Speak with Rangeful. Yes. Would you? Run fail. Giúp chứ. Sure. Chắc rồi. I'll speak with him. Tôi sẽ nói chuyện với anh ta. You head on back to camp, check on the others. Dutch's behavior. I understand. Thank you, Arthur. Cảm ơn Arthur. Được đấy. 1, 2, 3 nhiệm vụ. Ô mẹ, nhiều nhiệm vụ này. All right, girl. 1 nhiệm vụ, 2 nhiệm vụ. Chỗ này chỗ nào đây? Bạn đã đồng ý Charlotte mình sẽ nói chuyện. Ok đi thôi. Làm chủ nhiệm vụ của thằng Charlotte đi. Ồ có vẻ hả? Từ đây đi đến đây hơi xa á. Ôi đành phải vậy thôi, khúc này thì skip qua thôi. Sau một hồi di chuyển anh em, trời cũng gần sáng rồi và cũng gần đến địa điểm rồi. Trong game này chắc cũng gần đến hồi kết rồi. Chắc cũng phải nếu mà theo video của mình làm nha, thì một video khoảng 1 tiếng thì chắc mình nghĩ là khoảng 5-6 tập nữa, phải 5-6 tập nữa là chắc là end game luôn rồi. Gần đến này. Bạn không thể dùng vũ khí trong khu vực này. Nhưng mà đến chưa? Thôi lên ngựa đi thêm một quãng nữa đi. Đoạn này chạy không được à? Rồi đi đến đây. À đây nhiệm vụ đây. Mình đang tưởng là đi đến đây phải đi tìm nó chắc chết luôn, nhưng mà nó gần đây. Hello. Come in. You don't sound very well. Nghe nói là anh không được I'm not. I think I'm dying. And I hope you find peace. Vậy hy vọng anh sẽ ra đi thanh thản. Tôi không biết thế nào mới thanh thản nữa. Did you have fun with my son, the impetuous prince? Cậu Randy fail, gặp lại người quen. You went on a raid with him. I'm sorry. I suppose I lacked the grandeur of a conventional king. I don't know too many kings. Colonel Favors, he has already exacted some measure of revenge for the raid. 2 women were 2 người assaulted phụ by nữ his men. bị người của hắn tấn công. Ok, tôi rất tiếc về toàn bộ chuyện này.
Sometimes the correct path, Đôi khi con đường đúng đắn, con đường can đảm nhất least obvious, lại là con đường and ít rõ also the ràng gentlest. và hòa nhã nhất. I'm a great disappointment to my son. Your son seems to want a war. My Con trai son có vẻ muốn chiến tranh. Con thinks trai there is tôi nghĩ glory in cái death. chết sẽ đem lại vinh quang. Maybe he's right. Có lẽ là nó đã đúng, nhưng đối với tôi đã chứng kiến cái chết được ban phát theo cách quá sức tùy tiện bởi những kẻ ngu dại nhất. I never could equate it with victory. Glory has come in service. Maybe not, I don't know. I've killed a lot of people for a whole lot of dumb reasons, and I ain't never seen much glory in it. Oh, your friend, Mr. Vanderlyn, he talks a lot. I don't know him, but my son is easily led. I'm not sure I get you. Well, perhaps we could go for a ride. I'm an old man. Sợ con trai ông này bị tác động kiểu như là Arthur sẽ nhồi sọ vào cái thằng con trai của ông, thằng Renifel. Những cái vấn đề tiêu cực. Please, it won't take long. Maybe I can help Ông you with that cough. cái thằng mà cái thằng con trai của ông này này. Glad I caught you, sir. Vui mừng khi gặp được đại úy Monroe. Anh biết bọn tôi. I don't have the pleasure. Không, tôi có gì. It's an honor, sir. How can I help you, Captain? I was just in Saint Denis. I spoke with the mayor. Tôi đã nói chuyện với hiệu trưởng, rằng không phải tin tốt. May I ride with you for a little? Of course. Follow me. So where are we going? I want to show you a site up in the mountains that's long been sacred to me. A place for reflection and healing. Yeah. What is this news, Captain Monroe? Yes, sir. As I mentioned, I did speak again with the mayor and the Bureau of Indian Affairs in Saint Denis at length. But regrettably, it appears the oil company has already received approval to move forward with drilling on the reservation's land. I supposed as much. So what does that mean for us now? I'm not sure just yet. I didn't get the impression anything would be happening for a few months. I'm very sorry, sir. I did everything I could. I know, Captain. And I assure you I will continue to do as much as I can. Mr. Morgan, would you have time to help me at all? Liệu anh có sắp xếp thời gian để giúp tôi có một việc làm nhất định mà tôi muốn bạn bè ngoài bộ trợ giúp? Sure, I can help. That's good news. Vậy là thật tinh tốt. Cảm ơn anh. Come meet me on the reservation whenever you can. Any assistance would be much appreciated, Mr. Morgan. Anyway, gentlemen. Mọi người dù sao thì tôi cũng không làm muốn mất thời gian mọi người nữa. See you both soon. Hẹn gặp hai người sau. Chắc chắn rồi. Cảm ơn anh đại úy. We'll continue on this way. I'm going to look for some herbs to give you. Anh thấy lũ chó sói đang ăn thịt ngựa đằng kia chứ. Rồi. À đằng kia. This is what I try to teach my son. Mr. Morgan, please leave them. Easy there. Anh làm ơn kể chúng đi hả? Ok. Tôi lỡ giết nó rồi. Ta cái đánh dấu cái này. Bổ sung thêm một mớ thức ăn nha. Cá hồi đóng hộp. Bạn sẽ chỉ nhận được lợi ích vì sử dụng một lượng thực phẩm và đồ uống hạn chế. À ok. Why are you riding off like that? Anyway, you were
saying? It's a beautiful ride ahead if you need some time to think. Eagle Fry thì sao? We don't know each other too well, but I wanted to speak to you about your son. I was there on the raid to steal Tôi đã back có mặt ở đó those tham gia horses một and, cuộc tập kích giành lại chưa kịp đọc xong. Sorry, hold up a moment. That'll have to wait. Some of the plants I need will be growing down here. Đâu rồi? Loại cây thảo mộc nào đâu? À đây à? This is what I was looking for. English mace. Có thiên ngọt. Okay, let's continue. So back to what you were saying. well, you know something of Dutch, I think. Yes, a little. Mostly from your friend Charles. I don't know why Dutch is getting involved in your situation, and this ain't easy to say, but I just don't trust that he's got your son's best interests at heart. So what can we do? Thì chúng ta phải làm gì tôi không biết như nào mới đúng. Wait! Where are you going? Charles and I just thought you should be Chỉ có điều aware. Charlotte cho tôi nghĩ là ông nên được biết Mara có lẽ có một cách để ngăn mọi chuyện. Things from getting any more out of control. Thank you, Mr. Morgan. Cảm ơn anh Mr. Morgan. Let me give this some thought. Be careful. There are some steep turns up ahead, but the views are beautiful from up here. Things that bad on a reservation? Yes. This conflict with Colonel Favors and his regiment at Fort Wallace continues to worsen. Many of the elders are sick, and the young feel that any compromise is an admittance of defeat. Well, we Và chúng ain't ta done vẫn much to chưa calm the không làm được situation. điều gì đó để xoa dịu tình hình. Nhưng còn phải tiếp tục tìm kiếm. Wait, stop here. I want to pick some Tôi muốn ginseng. hái mấy cây nhân We sâm. can talk more about this later. Má nhìn phong cảnh nó chill thật sự á. Well, wait there. I'll put Cứ these chờ in đó, your con sẽ bỏ saddlebag. chúng vào túi Mix yên these của anh. together. Trải nghiệm chúng với nhau. It tastes awful, but it'll help to keep your strength up. All right, let's go. It's not much further now. Now I Ôi was trời ơi. saying, war Má will phong be cảnh futile. đẹp chứ kìa. Your people are lucky to have you. I'm not so sure about that. Whoa, easy. Ồ má phong cảnh đẹp chứ kìa. Ê đi theo Charlotte, đi theo Charlotte. Có đi theo ông Come on. căn Let's bệnh stay của together. Arthur. And that feller, Monroe, how you know him? Captain Monroe was reassigned Đại quý here from Monroe the regiment được in tái the bổ north. nhiệm. Apparently, the news of our conflict has spread all the way to Washington. He's a good man. He wants to help. Well, I guess that's something at least. The army aren't all bad men, just as my people aren't all good. But this Colonel Favors, he walks an old line. He's obstinate and he hates Monroe. I just hope between us we can work this out.
Thật sự là bây giờ thì về cuối game nè, giờ Arthur thì Arthur lại muốn sống một cuộc sống yên bình hơn, không muốn chém giết nữa nè. Nhìn qua con người cũng đã biết rồi. Có cái gì cái gì? It's just up ahead. À, phía trước tôi. What's happened? Có chuyện gì vậy? Chuyện gì? Can't be. Sao khu vực này bốc cháy này? No! They destroyed everything. Chúng phá hủy mọi thứ rồi. Who would do this? Someone who wanted to enrage you. Một kẻ muốn làm ông nổi giận. Help me look around. Giúp tôi Please. tìm xung quanh, The xin anh Chalupas. xem xét khu vực manh mối. Of course. What is it? Xem xét. Ceremonial pipe. There must be some clues to what happened here. Whiskey. Bastards are having Whiskey. a party up here. Làm một hớp rượu luôn nha. Thôi làm mà ít đồ ăn đi, thịt làm mấy ít miếng thịt đi, chà hiệp tình thôi. There's some whiskey here. Có một ít rượu whisky ở đây. This is a place of peace. Ở đâu nữa? Ô, nhiều khu vực thế này. Bên đây có một cái manh mối. Gì? Bi đông. More over here. Sure này looks còn like they was doing some drinking. Chai rượu lậu hả? I found something. Tôi tìm thấy thứ này, thứ gì đây? Điều tra manh mối xung quanh Renifel. An empty bottle of whiskey. Well, if they drank all that, they couldn't have gotten too far. Yeah, well, Phải nhưng still vẫn no không thấy sign dấu of the vết của Chalupa. Chernobyl. Ở đây còn một cái manh mối nữa. Chai gì đây? Lại mấy cái thứ này à? Okay, let's continue on. Lấy luôn chứ. Look there. Smoke. Có khói. Ở đâu ấy? Ồ, đằng kia kìa, có cái nắm khói đằng kia kìa. Do you have any Anh binoculars? có ống nhòm không? Đương nhiên là có chứ. Oh, there they are. Chúng kia rồi, đám liều lĩnh này. Brave men. Some of Colonel Favor's men. They must have been the ones who did this. Chắc chắn You hắn là thủ phạm. surprised this happened? Not at all. But I hope we were past this. Well, you got land they want. Land with oil. They moved us here. They've taken everything Chúng đến we đây had. cướp đi mọi thứ mà tôi có. I signed 3 treaties myself, and they've broken each one. No, they've taken the last Rồi chúng hope. ta, giờ chúng còn đập tan cả hy vọng cuối cùng.
Now my people are going to want a war. A war they can't win. Giờ phải làm sao? Not if I get it back. Nếu muốn còn lấy lại được thì Get it back? lấy lại à? Yeah, I'm gonna go in, get your chin up, and no one will be any the wiser. Ok. Would you do that? Sẽ làm hết Well, chứ. you can't Đương go, nhiên. they know why you'd come. Tới trại. Làm sao đây? Tới cái căn trại này làm gì? Ôi, chết mẹ. Làm sao hả? Xem xét khu trại tìm vật thi. Không được giết à? My uncle married an Indian anyway. She seemed nice enough. An Indian? Sure looked like one. I'm up near the Canadian border someplace. Canada? They got Indians in Canada. Tons of them. Có đồ vật gì đây ở đây không? Đây máy không có vậy? Is France near Canada then? No, France is near France. Well, it's in France. Indians is from here. Ồ, độ má đi ngang nó luôn à. Where are you from? Me? I'm Polish. From Milwaukee. Không phải vật gì ở đây đâu. Guess it was nothing. Hey, I heard something. Nó địt mẹ. Fellers, over here. Stop it. I'm putting you down. Nó địt. You done. Má mấy này thính thế. Cái vật gì ở đây? À đây rồi. Nhạc à? Ủa này là cái gì? Đéo hiểu lắm. Thôi trở lại gặp Renny Fail rồi. Oh shit, oh shit, oh shit. Ê, hình như cái mỏm đá đó, không biết là mình có thể tương tác vào được nhỉ? Ồ, mẹ tưởng đâu tương tác được với mấy cái lá cây chứ.
Thôi đi, thôi. Không nhờn nữa, không nhờn nữa. Để xem bắn vào cái gốc cây xong rồi. Ông mẹ bắn vô cái gốc cây nó tương tác được này, mẹ. Má game thật chưa? Ok, lấy lại đồ mà ông cần rồi nha. Cảm ơn nói với tôi là ai đã tìm được nó. Sao ông có vẻ suy sụp thế này? Đây, tôi lấy được đồ đạc của ông rồi. Tôi nghĩ vậy. Tôi rất tiếc vì chuyện này. Even sacred things are only things. People, the heart, matter more. Was anyone hurt? Có ai bị thương? Yes. Đó. It's a bad business. Đó là công việc khó khăn. I should not have let you do this for me. Đấy ra tôi không nên khi mình có thể ngăn chặn được còn hợp sát lớn hơn. Chứ những thứ này tôi có thể khiến người của mình bình tĩnh trở lại. I can calm my son. I hope so. Thank you. Take those herbs I gave you. Hãy dùng số thảo mộc mà tôi cho. Nhớ cho, và trên hết là tôi mong anh sẽ tìm thấy sự thanh thản trong tâm hồn. Đó là người đàn ông mà cách đây không lâu tôi sẽ coi là nhu nhược và hãm hại. Now I see is wise and thoughtful and sensible. I would love to help him, or at least stop Dutch pushing his son to do something real stupid. Ok. Con ngựa đây. Long time, girl. Oh my god, mình đang đi lạc ở nơi nào này. Mở bản đồ coi. Ok, bây giờ để coi có nhiệm vụ gì để làm không nhỉ? Đại quý Monroe ở biệt khu Vpbank. Cái này là nhiệm vụ gì? Lấy trộm xe ngựa chở hút nổ từ đoàn vận chuyển. Cái này là Sandenis. Xe đi cần nói chuyện với bạn. Nhiều nhiệm vụ quá. Ok, giờ đến đây làm nhiệm vụ này đi. Làm thêm nhiệm vụ này rồi thêm một nhiệm vụ nữa mình sẽ tạm ngưng video tại đây nhé anh em. Ok, nhưng mà đi mẹ di chuyển đâu vậy? Ê. Sao lại thế này? Rồi, ok, giờ di chuyển được rồi. Mẹ, nhấn shift liên tục nó cứ bị dính shift ấy. Ồ má, mà đến khu vực có thể nó là hơi bị dài luôn á. Giờ tiện không biết sao chứ nhìn mấy khung cảnh ở đây nhìn nó đẹp phải cả nồi luôn anh em ạ. Đây, mấy khung cảnh ở đây nhìn đẹp, thấy đẹp nó nét hơn. 11 giờ 1 phút rồi. Bạn không thể dùng vũ khí trong khu vực này hả? À đây rồi, đại quý Monroe đây.
chào hỏi rồi. Here I am, as Tôi promised. đến đây như đã hứa. Captain Monroe. Of course. Tất nhiên rồi. Chief's gone out trying to Anh find danh cái cấp cậu medications. trưởng đã ra ngoài kiếm thuốc. Quite a business. Đó là nhiệm vụ khá khó khăn. Phải. Thought we were through with all of this. We are, mostly. Colonel Favors seems to think the natives have broken some promise they never made, and apparently he's punishing them by withholding vaccines sent down by the federal government. Really? I was supposed to oversee the administration of vaccines. Now I hear the wagon's been diverted. Why would he do such a thing? To be honest, I truly don't know. They say he didn't have a very good war, so maybe he's trying to start another one. Is that what you think? I'm trying to find out, and he knows I'm trying to find out. He'd love to provoke me almost as much as he'd love to provoke these poor bastards. Meaning that despite the fact that I think he's a horse's ass, he knows I think that. So we're just stuck here trying to make the best of things. this is the best of things. Children dying of diseases. No. This is awful. Where is this wagon? Where can we Chiếc xe find it? ngựa này đâu? I can show you. Tôi hãy chỉ Supposed nó to be ra. heading to a pediatric coming Đúng up rồi, through sau khi qua thị Valentine. trấn but Valentine nhưng diverted south thầy đó instead. bị đánh đi nào tại với mình rồi. Mr. Morgan, we must act with due caution. Oh, we shall. We surely shall. Now come. Okay. I think I know a spot where we should be able to intercept it. Lead the way, Captain. So, this Colonel Favors, he knows you're up here helping these people? Yes. And no. He knows I'm here to produce a Cái gì vậy? situation. Hurry, Mr. Morgan. Stay with me, please. Now, Ông mẹ, tiền có con bò đâu đây này. I was sent down from the north after all the news of unrest in the region. But I think my presence might be making things worse. What do you mean? I worry he's taking some of these actions more to protect himself now. He can incite more retaliation, and maybe he can prove a stronger defense. Like destroying that shrine. Yes, and taking their horses. I mean, I don't know if he personally sanctioned any of this or not. This is the other problem. There's a culture now in his regiment. The rot has traveled down the trunk. Okay. Well, just show me where to find this wagon and I'll get the medicine for you. You don't need to be involved. Thank you, Mr. Morgan. But I must ask you, please be discreet. We really cannot afford more Nhưng conflict. có phải nhờ anh làm phải kín đáo cho con chẳng hy vọng một ngày có thể thu xếp cuộc gặp mặt với Johnny Fair và đại tá. Tôi hiểu. So I should drop Vậy the đưa tôi về wagon back at khu the biệt reservation? ngựa về biệt khu nhé. No. You only need to commandeer the vaccine. Stealing those and an army wagon will only make matters much worse. Okay. You know, Favors has many flaws, but I don't believe he's callous. More an insecure man at the end of his career trying to cling on to something that's already gone. He fought for the Union in the war, and his record was considered far from illustrious. A failed man is often the most dangerous. Được rồi, đây là địa điểm mà tôi dự tính cất lên hướng này nè. Sure. There's a nice vantage point up at the Có một top vị here. trí vô cùng thuận lợi trên này. Okay, let's dismount here. Rồi xuống ngựa thôi, tốt nhất là để lũ ngựa ở xa một chút. We'll have a good view over the road from this ledge. Come over to the edge here, sir. The wagon should come Xe along ngựa this sẽ tới way. theo hướng này. Okay. Ok, Good man, Mr. anh là người Morgan. tốt, anh I Morgan, fear nhưng this tôi task sợ to be nhiệm a vụ này sẽ fool's chỉ errand. tốn công vô ích mà.
long way from a good man. Secondly, fool's errands are my favorite kind of work. Fair enough. In that case, I can see we shall be great friends. May I ask you a question? Of course. Why don't you just tell all the folk up in Washington what kind of an idiot Colonel Favors is, and save us all a lot of bother? Unfortunately, the government doesn't work quite like that. If you say so. There. Think that's the wagon. All right. Get yourself out of here. Just remember to keep it clean, understand me? Don't worry, I'm as clean as they come. Now all I do is clean. Well, good luck. I'll meet you back at the reservation. Try not to get yourself killed, Mr. Morgan. No, now, I can't promise. Lấy hút trên xe ngựa và nhu yếu phẩm. Làm sao mà lấy? Lấy bằng cách nào đây ta? Giết được không? Ok, mẹ dùng súng cho nó nhanh. Rồi, kiếm số thuốc. Nhưng mà ở đây có cây súng. Đổi lại cây súng này đi. Đẹp mẹ, đéo có vũ khí nữa mới ghê chứ. Có nhiệm vụ nó kêu mình đi kiếm thuốc mà. Tiền kiếm. À đúng rồi. Rồi ngựa đến đây. Come on, girl. Yeah. Đâu rồi? Về về tới đồng đèn đây luôn à. Ok, vừa đi vừa chiêu thôi. Nên skip những đoạn cần skip anh em à. Vậy, cứ skip hoài gameplay nó hơi chán. Rồi cuối cùng cũng về rồi. Cái này có gì ăn không? Bánh quy giòn. Có đồ ăn thì ăn hết luôn.
Chưa làm cái gì đúng không? Captain Monroe? Đại úy I got Monroe. the medicine. Tôi lấy được thuốc rồi đây. Wonderful. That's great news, Mr. Morgan. Yeah, don't worry. Cha đừng lo, It, chuyện cũng không quá it tệ didn't đâu. go too bad. I'll have to take your word for that. We could both swing for Hai this. người chúng có thể sẽ bị treo cổ vì việc này. À thì tôi nghĩ mình qua cái thời Tâm bị treo cổ về anh Monroe. Maybe. I just hope Colonel Favors Nhưng thinks hy he was vọng đại robbed tá of bị bandits and cướp not. bởi đám trộm cắp. À không, tôi vẫn là một tên cướp, không phải ngoại nghề gì chuyện đó cả, tất nhiên. Well, I better get to work. Thank you, Mr. Morgan. Bandit or not, this was a good thing. Maybe it'll get us both killed, but it had to be done. I hope so. I hope so. Quá nhiều nhiệm vụ. Oh my god. Cái nhiệm vụ này là gì ta? Cheleni cần nói chuyện với bạn. Lấy trầm sen ra. Oh man, giờ phải di chuyển về tới đây lần à. Chơi thôi. Let's go, girl. Đây cũng hơi xa. Xa quá trời xa. Ơi, cuối cùng cũng đến rồi đây. Đây có cái con gì nó chạy dưới đây này. Đây, con linh vô hay là con hưu gì đấy. Hey, who's that? Ai vậy? Arthur. It's me. You're back. It's me. Just because you've cleaned up your act don't mean you're better than us now. Do you have to be so How about we'll lose the snide comments to Dutch for a while? Save it for them, Arthur. Rồi sao mấy đoạn xúc phạm mà nhắn vô xúc phạm mà mình. Oh, look who it is! Hello, Karen. Look who it is! Oh, Arthur. Big, tough Arthur. Josiah? I Cheleni, tôi Leaving nghệ thuật again? lực làm Yes, kinh tế just phải, tôi leaving. định đi. I'll see you soon. Tôi sẽ gặp lại anh sớm rồi. Có lẽ vậy. What do you mean? Ý anh là sao? Thì nếu mà tôi This is all pretty much over. nếu mà anh tôi cũng sẽ biến mất. Chà, tôi sẽ quay về No, mà. you won't. Let's not pretend no more. Get out of here. Rời khỏi đây đi. I'll miss you, Arthur. You've been Tôi a sẽ nhớ fine anh lắm friend to mà. me. Anh luôn là bạn tốt của tôi. Let's not get over sentimental. Well, place is Đi quiet. đi, Get out giờ of đang here. phán người. Go, Rời my khỏi đây place. đi. Tôi tán hành gì anh đi mà. Ổn không đây? Found a friend looking for you. Có một người bạn đang tìm anh ấy. Mr. Morgan. Sir, Jennifer. Oh, How are you? anh khỏe a chứ? little better. Cũng đã I hơn hope chút. so. How can I help you? I'm sorry to impose on you again, but I believe I've made progress brokering peace. You have? I believe so. Colonel Favors has agreed to a meeting to discuss and maybe resolve Để his họ giờ alleged có vài vấn grievances đề, and những mine. khiếu nại có Now he thể. has lied to Hắn me đã nói more dối nhiều times lần than I chứ care to remember. But nó maybe tôi this không time tin. Nhưng tôi biết lần này he must want hắn peace. muốn hòa bình. Why could he possibly Vì want to vì lý do humiliate hắn us muốn further? hạ nhục chúng Got ta words thêm for lần nữa. his kind, but they're colloquial. Perhaps I could make one last request. My men are not allowed to carry arms. You want us to keep the peace? Yeah, it'll be a lot of dull talking and ceremony. But I feel with some non-tribe members present, their chances of lying or worse will be reduced. Will you, Arthur? Anh đồng ý chứ Arthur. It ain't my business, Đây brother. không việc, I phải know. công việc của tôi. Không, But it tôi is biết, mine. nhưng đó là công việc của tôi. Do it for me. Chị tôi nhé. Charles, I Sợ got lắm. I've saved your Tôi đã life. cứu mạng anh. Do it for me. Hãy gì của tôi. Sure. Come Được on. thôi.
Đi nào. You owe this man. You should have him do your negotiations. Let's go. This way. I also have some men meeting me there. I wasn't sure if you'd be able to help. Thank you for doing this. Đi hiệu Rennie fail. You have already done so much. Ain't a problem. Just hope nobody recognizes me. I've had a few run-ins with the army recently. I wish we could have done more to control the situation. Dutch should not have gotten involved. Đất không can dự chuyện này. Tôi có thể không có những suy nghĩ riêng, nhưng thực tế là nó suy nghĩ quá nhiều. Hope Colonel Favors can be reasoned with. I am not asking for very much, but when our people are sick and hungry, and we find our medicine and supplies are being deliberately withheld, how can we not view that as something personal? When they destroy our sacred sites, how can I convince Eagle Flies and the others that they shouldn't fight back? Maybe that's part of the reason they're doing these things. Because they want you to fight. To be able to say, look, you see how these savages behave? Perhaps. Thank you for helping Captain Monroe to retrieve those vaccines, Arthur. He will be at the meeting, and as one person who knows the true situation, at least, I still have hope that we can come to an agreement. Ồ, đây là cutscene này. Here we are. There's my men up ahead. Hello. Whoa! Đến rồi. Ủa sao lên ngựa à, lên ngựa. This way. Ồ, khu vực này khu vực mới à. Một khu căn cứ mới. Whoa. Hold. Sorry. Giờ sao? Giờ sao đây? Vô bàn đàm phán thôi. Colonel Favors, Captain Monroe, we come in peace. Chúng tôi tới đây trong hòa bình. Who are these two? Hai người này là ai? They're friends of my people. Interesting looking fellows. Yeah, they won't cause any trouble. Well, I should hope not. Listen, Mr. Cái này ông thì Chief. cục trưởng. Yes, Mr. Tôi không thể gọi cái danh xưng ngớ ngẩn ấy được. In English, they call me Rain's Fall. Yes, I'm sure they do. Listen. Chúng ta đều là người Mỹ. Chúng ta muốn có một kết quả. Want an outcome. But quite frankly, I'm confused. Your men are a little more than criminals, in my opinion. Keep breaking peace treaties we've made, causing disturbances in everybody's lives. But
I pride myself on Nhưng being tôi a tự hào gentleman. mình là một quý ông, thật sự I là do. vậy. But there are limits. Nhưng vẫn có những giới hạn. So, let me be very... Are you okay, man? Anh ổn chứ anh bạn? Jackson, take him away. Where was I? Còn nói đến đâu? with limits? Are you being facetious, sir? Come this way, buddy. I said, are you being facetious, Captain Monroe? No, sir, I am not. Chief Raines. That's Rain's fault. Exactly. Chief Raines, the thing Quite a is, cough. federal government. Bây giờ bệnh nặng lắm rồi đó. Right here. I'll fetch you some water. I'll be fine. Thank you. No. You know he's going to have Monroe court-martialed. Đứng dậy. Or attempt to. He's Cái going gì? to make a disgrace of him. Monroe. Seems Có like vẻ one up for chúng West Pointer. Why? rất dễ You gần. know what Favors Anh is biết tính like? Favor là Because he ông thinks ta it's right. thì ông ta Because thấy he là thinks đúng, Monroe vì ông was ta a nghĩ patsy. Monroe là một gã khờ Or hoặc tên spy. gián điệp. He's convinced he had something to do with those vaccines getting stolen. He thinks Monroe is going to force him into making a concession with the Indians. So he removes Monroe. Removes how? Đã báo bằng cách nào? Favors wants him tried for Muốn treason. anh ấy bị xét xử và phản quốc ở cái điệp mẹ và lĩnh án treo cổ, đủ má bị đâm chọt sau lưng rồi. Because he doesn't want to back down. I mean, his whole professional life. You know what they say about him. Hightail Favors. The man who missed a battle. Poor Monroe. Kinda liked him. I know. Well, still, he's kind of stuck up. Your men violated the treaty. That treaty is null and void. I have been appointed to negotiate... Feeling better? Yeah. Come on. Let's go. The lands you currently occupy belong to the United States government. Why is this so confusing, sir? Why? Good day, Colonel Favors. Rồi không biết đàm phán thành công chưa đây? That was remarkably unproductive. I'm afraid the federal government was quite clear, Colonel, that it wanted peace, and peace for all, and that the treaty had not been broken by anybody. Oh, is that so, sir? And did it want impudence, sir, from a junior officer in public? Was that its plan too, sir? You insult me. You insult the regiment. Arrest this man. Arrest me? Gross insubordination. Disobeying an order. Treason. Are you mad? You had those vaccines stolen. You disrupted a negotiation. Let him go. Anh ta đi. All getting out of hand. Khi này bắt đầu mất kiểm soát rồi, tiện tải dính cô. Chúng ta rời khỏi đây You thôi. gotta keep my mouth shut, amigo. I don't want to kill Đây this đừng có man, đùa với tao. but shall. Được rồi, dần dần về chỗ người. Captain Monroe, mount up now. We're getting out of here. We need to leave now. Don't be dumb. I'll kill you. Open fire! Ô, chạy. Trốn thoát cùng đại quý Monroe. Ô đủ má bắn rớt mẫu luôn. Chúng kéo đến thêm rồi đây. Kéo đến bao nhiêu? À đây rồi. Có người kéo đến, Bảo vệ. Mà ông này bị tán nữa rồi. Come on, Captain. Can you shoot? I can't do it. They're trying to kill you. Oh shit. You got long left, you son of a bitch. Stay together, Arthur. Nhai đầu.
Ơi còn một hàng, còn một hàng, còn một hàng. Còn ai nữa? I am sorry, Mr. Morgan. I cannot kill these men. We're gonna make you pay for this. It's now or never. Let's go. Captain Đi thôi đại Monroe, quý. you're on me. Đi theo tôi. Lên rồi á. Okay, girl. Hop on, Captain. We sure as hell don't want to hang around here. Trung Hoa cùng Charlotte. Come on, follow me. They're still coming. Cũng may là nhờ cái nhờ lúc đó mà. Nhờ lúc đó Arthur đó nghe lén được mọi việc á. Ngay đầu con ngựa. I think we're finally in the clear. Tôi nghĩ chúng ta an toàn rồi, mọi người không sao chứ. Not really. What do we do now? You get out of here. Anh đi khỏi đây khẩn trương, chúng tôi sẽ đưa anh ra ga. I can't believe that just happened. I've been an army man my whole life. Cả đời tôi luôn là một I quân nhân. heard them talk. Ngày thấy chúng nói chuyện với They nhau. was gonna have you hanged for treason. You can't die for those fools. And what about the chief? We'll do what we can. I guess I won't be submitting my report. I wouldn't think so. Sao đây? Whoa! Đến rồi. What are you getting off for? Thôi kìa, lên ngựa. Địt con mẹ cẩn đi xuống chứ. Đi theo Charlotte. Chắc là đưa ông này ra nhà ga đây. Get out of here, Captain Monroe. Đi thật xa đi, Maybe đại quý Mr. Monroe. Monroe from now on. I'm sorry about your career. Here, Đây, here's some money. có chút tiền. You take it and get out of Anh here. cầm lấy mà đi ra khỏi đây và bắt đầu một cuộc sống mới đâu đó. I hear Tahiti's nice. Thank you. Just Cảm hop ơn on anh. a train to Cứ San ngồi lên Denis, tàu jump đến on a Saint Denis, boat. nhảy lên một con tàu. Avoid Guam. Nhưng tránh Where? Gumara, tránh chỗ nào cơ? Oh my Meet you god. back at camp. Gặp lại anh ở trang trại nha. Mr. Morgan, Anh you Morgan. okay? Anh không sao chứ. Never better. Chứ bây giờ What are you phải doing không? here? Người đang làm gì ở đây? I'm on my Tôi way đang down định to đến Mexico. Mexico. They're Rốt finally cuộc họ sending cũng me on cử a tôi mission. đi truyền giáo. Brother Dorkins is very jealous. What's wrong? I'm dying, sister. Okay. Yeah, I got TB. I got it. Beating a man to death for a few bucks. I've lived a bad life, sister. We've all lived bad lives, Mr. Bây giờ lại We all sin. buồn ở đây. I know you. Cá sau cuộc đời lại nó Forgive me. bất công với mình quá, nhưng mà That's the problem. You don't know. chắc mình nghĩ theo một hướng khác là hơi cũng đã trả giá Whatever would về những happen hành to động me, của mình trong you're quá khứ rồi. always helping people and smiling. Mỗi khi I had a son. tôi có một đứa con trai, thằng bé đã qua đời. I had a girl who loved me. I threw that away.
My mama died when I was a kid. And my daddy... Well, I watched him die. And it weren't soon enough. Bác coi bộ cuộc My đời husband cũng died a long time ago. Life is full of kiểu pain. như cuộc đời Arthur thì nó cũng There is also đầy những sự love nghiệt and ngã nhỉ. beauty. What am I gonna do now? Tôi biết phải làm gì bây giờ. Be grateful that Hãy for the trân quý first vì lần time đầu tiên you see your tôi life đã nhìn clearly. thấy từng đoạn cuộc đời mình. Sure. Perhaps you could help Biết somebody. đâu anh hãy giúp ai Helping đó việc makes giúp you đỡ really happy. người khác khiến anh cảm thấy hạnh phúc. Nhưng mà I still don't believe in nothing. tôi vẫn chưa có niềm tin về điều gì cả. Often, neither do I. But then I meet someone like you, and everything makes sense. You're too smart for me, sister. I guess I'm afraid. Tôi ra đoán rằng mình sợ. There is Không nothing gì to be afraid phải of, sợ cả Mr. anh Morgan. Morgan này. Take a gamble Hãy that love đánh một exists, canh bạc rằng yêu and thương do vẫn a còn hữu loving hình act. và đặt cược giao mở cửa mở lòng. I shall try. Tôi sẽ cố. I know you will. Tôi biết mà. Goodbye, goodbye, Mr. Tạm biệt Morgan. anh Morgan. Sister? Ok, thế thì video này của mình cũng xin phép được tạm dừng tại đây nhé anh em. Thì cảm ơn anh em đã xem hết video này của mình nha. Thì chào và hẹn gặp lại anh em vào những tập tiếp theo. Bye bye.